Chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình sẽ nói sơ qua cho các bạn về cái cách vận hành của cái não của mình. Nó liên quan gì tới cái việc mình sẽ gây ra các hội chứng hoảng sợ, lo lắng, bồn chồn, khó chịu biểu hiện từ trong suy nghĩ cho tới thân thể của mình. Đấy. Cái này tóc của mình nó bị sù vậy, nó hôm lúc nào nó lọt chọc đây, bây giờ nó mọc lên từ từ rồi. Rồi thôi không quan trọng. Vấn đề ở đây là thế này. Bây giờ các bạn xem cái hình bên này. Đó. Thì các bạn thấy là cái não của mình là cấu tạo ấy, nó có những cái vùng này mình cần phải chú ý tới. Thứ nhất đó là vùng đồ thị. Trong cái não của mình ấy, nó có một cái vùng đồ thị. Cái vùng đó nó sẽ cảm nhận, báo hiệu, cảnh giác cái việc mình có an toàn hay không, hay là mình lo lắng sợ hãi cái gì, hay bất cứ một cảm giác nào đó để nó phản ứng. Đó, thì cái vùng đó là nó sẽ như này. Khi mà mình nhìn này, nghe này, các kiểu, rồi xúc chạm các kiểu, thì nó sẽ ghi nhớ vào trong cái vùng đó. Cái vùng này là vùng ghi nhớ tạm. Đấy. Thì sau đó khi mà cái vùng này ghi nhớ tạm, sau nó mới truyền xuống cái vùng gọi là cái hạnh nhân. Đấy, cái hạnh nhân, cái hạnh nhân này, cái chấm vàng vàng đấy ở dưới này. Thì cái hạnh nhân đó thì nó sẽ bắt đầu phát ra tín hiệu. Đấy, phát ra tín hiệu là nguy hiểm hay không nguy hiểm. Thì bắt đầu khi mà nó phát, cái hạnh nhân nó phát ra tín hiệu thì nó sẽ đưa xuống một cái vùng qua một cái dây thần kinh, người ta gọi là cái dây thần kinh phế vị nó phía sau này, nó chạy dọc cái cột sống của mình nó đưa xuống cái tuyến gọi là tuyến thượng thận. Cái tuyến thượng thận đó thì nó khi mà nó nhận được cảnh báo, nếu nhá, nó nhận được cảnh báo là sợ hãi thì bắt đầu nó sẽ tiết ra một cái chất gọi là adrenaline. Đó, thì cái chất này là nó sẽ thúc đẩy của mình để mình có một cái phản ứng lại. Đó, cái phản ứng này là cái phản ứng gọi là chiến đấu, hoặc là bỏ chạy, hoặc là bình thường, không có gì hết. Ví dụ như bây giờ mình gặp một con gián, mình thấy con gián nó bình thường quá. Đấy, thì thực ra là cái vùng đồ thị của não nó mới ghi nhớ được rồi, nó ghi nhớ rằng là cái con gián đó nó không nguy hiểm rồi, thì bắt đầu nó không truyền tín hiệu xuống nó truyền tín hiệu xuống cái vùng hạnh nhân ấy. Thì hạnh nhân nó mới kêu là cái đấy là an toàn, không sao cả. Thì bắt đầu nó không cảnh báo xuống, tức là nó không truyền cái tín hiệu xuống cái tuyến thượng thận của mình ấy, để nó tiết ra hai cái chất này rất là đó là chất adrenaline và chất cortisol. Đó, thì hai cái chất đó nó sẽ thúc đẩy cái việc mình hành xử, phản ứng như thế nào đối với cái thông tin đó. Thì nếu mà con rắn ấy mình không sợ thì mình thấy bình thường, mọi thứ nó trôi qua đi. Và tất cả những cái người mà không gặp vấn đề vấn đề gì thì người ta sẽ xem chuyện đấy bình thường, cho nên đối với người ta không thành vấn đề và người ta vượt qua dễ dàng. Nhưng đối với người mắc những cái chứng rối loạn lo âu, rối loạn hoảng sợ, trầm cảm thì nó có một cái phản ứng thế này. Tức là khi mà bắt đầu bạn bắt đầu là, ví dụ như lần đầu tiên là mình chưa có gì nhá, mình gọi là trong trắng đi, trong cái não mình nó không ghi nhận gì hết thì khi mà bạn nhìn này, bạn nghe này, bạn ngửi, bạn nếm, bạn tiếp xúc này kia, thì nó sẽ gửi một cái cảnh báo vào trong cái đồ thị đó y chang. Nhưng cái đồ thị đó nó nhớ nha, nó nhớ thì nó gửi xuống cái vùng hạnh nhân là nó gây ra cái cảm giác là chiến đấu hoặc là bỏ chạy, sợ sệt. Thì nó nhớ lại và nó đưa ngay xuống cái vùng thượng thận này, và nó tiết ngay ra adrenaline và cortisol. Thì hai cái chất này nó làm gì? Nó làm cho bắt đầu là tim mình nhanh lên, đập nhanh lên. Đấy, thì có xem một cái hình tiếp theo đây, nó sẽ ảnh hưởng đến các cơ quan. Tim mình nhanh lên này, phổi mình thở nhiều hơn này. Đó, hệ tiêu hóa bắt đầu nó co lại, tức là nó dồn máu để cho các cơ quan khác, cơ bắp này kia bắt đầu để nó cứng lên để nó chiến đấu.
nó chiến đấu và bắt đầu nó làm cho mình cảm thấy khó thở này, làm cho mình cảm thấy tim đập nhanh này, làm thấy hơi đau bụng này, toát mồ hôi tay này, cơ căng cứng này, đó, nói chung là huyết áp tăng này, cơ thể sẽ phản ứng lại thì nó nhớ được cái cảm giác đó, và sau này khi mà cái cơn hoảng sợ mà nó tiếp diễn nhiều thì bạn biết không, nó sẽ không chuyển vào vùng đồ thị nữa mà nó kích hoạt luôn ngay trong cái vùng hạnh hành nhân đấy, nó đưa xuống dưới tuyến thượng thận, và tuyến thượng thận bắt đầu là gây ra phản ứng đó ngay, và bắt đầu là mình trở nên là phản ứng ngay, và mình bắt đầu là đưa ra một cái phản ứng gọi là sợ hãi, lo lắng này kia luôn, mình sẽ chiến đấu hoặc bỏ chạy luôn. Đó, thì hai cái chất này á, nó sẽ tiết ra càng nhiều á, thì bắt đầu khi gọi là nó xâm lấn cơ thể mình ấy, là mình mệt vô cùng, mình mệt lắm. Đó, mình mệt lắm, tại vì làm sao? Tại vì tất cả mọi thứ nó đều hoạt động quá mức. Đó, nó hoạt động quá mức. Vậy á, thì bây giờ mình phải làm cách nào? Bây giờ mình biết được cơ chế của nó như vậy nhé, mình phải làm cách nào để mình hạn chế cái việc này? Cái việc này thì đầu tiên là mình vẫn phải nhắc lại là chúng ta phải đi khám tất cả mọi thứ trên cơ thể mình để khẳng định rằng là mình không có bệnh lý. Còn khi mà mình không có bệnh lý rồi mà mình vẫn mắc cái chứng đó và mình gặp như vậy thì các bạn yên tâm rằng ấy, cái đó chỉ là một cái phản ứng. Đó, phản ứng của cơ thể thôi. Đó là một cái cảm giác, đó là hoàn toàn là một cảm giác để cơ thể mình nó mới chống đối lại cái sự lo lắng đó, để cho mình đưa ra những cái quyết định là chiến đấu hay bỏ chạy. Thì giống như á, cái việc mà mình lo lắng sợ hãi, cái phản ứng này nó hay lắm, nó quan trọng ở cái chỗ này. Nếu á, khi mà mình mà gặp một cái vấn đề nguy hiểm ấy, mình có cái phản ứng kịp thời á, thì mình sẽ đưa ra được quyết định và mình sẽ đảm bảo cho cơ thể mình an toàn. Đó, nhưng mà ở những cái người mà gặp cái chứng đó thì á, cái đó nó lặp đi lặp lại nhiều lần quá và nó vẫn bị cảnh báo như vậy, thì mình tạm gọi đây là một cái cảnh báo sai. Tức là khi mình vẫn đang an toàn nhưng mà nó lại vẫn cảnh báo như thế và mình vẫn cứ mệt như thế, thì đó là một cảnh báo sai. Thì bây giờ làm cách nào để chúng ta không có, tức là chúng ta không có phải chịu đựng khi mà cảnh báo sai nó cảnh báo cho mình nữa. Thì có một cái cách đó, có một cái cách ấy, là các bạn phải tập cho nó. Ví dụ hầu hết ấy, khi mà nó có một cảnh báo như vậy là các bạn sợ lắm, sợ lên cơn hoảng loạn, sợ lắm, thì bắt đầu là mình sẽ củng cố cho cái hạnh hành nhân của mình nó biết rằng đó là một phản ứng đúng. Đó, khi mà mình có những cái phản ứng ở ngoài cơ thể này thì nó lại củng cố thêm cái phần là cái phản ứng này là phản ứng đúng. Thì cái việc mà mình cứ lặp lại như thế thì cái não mình nó càng ghi nhớ cái chuyện đó là đúng, và nó sau này nó càng nhạy cảm hơn, khi mà gặp một cái đó là phát ra cảnh báo liền này. Chính vì thế bây giờ mình phải thay đổi cái suy nghĩ của mình đi. Khi mà tất cả những cái đó nó tới thì các bạn phải bình tĩnh, các bạn phải bình tĩnh và các bạn phải nhìn nhận. Tức là các bạn không được đồng hóa mình, tức là cái không đồng hóa cái cảm giác đó nó là thật với cơ thể của mình. Đó, và mình không được né tránh nó, không được trốn chạy nó, tức là mình không được bỏ chạy. Tức là mình phát ra một cái cảnh báo là ví dụ như là mình run rẩy hay là mình như này như kia, rồi mình có cái ý định trốn tránh nó ấy, thì lúc đó nó càng củng cố thêm. Thì mình phải nhìn nhận nó, đối diện với nó, và các bạn phải làm cách nào đó. Ví dụ như là các bạn phải làm cách nào đó để biết rằng ấy, là cái việc đó là hoàn toàn bình thường. Thì các bạn càng làm nhiều như thế, càng làm nhiều như thế thì á, cái não của các bạn ấy dần dần ấy, nó sẽ không coi đó là một cái cảnh báo thật nữa, mà nó là một cái cảnh báo giả thôi. Y chang như bạn gặp con gián, bạn không thấy nguy hiểm thì cái cảnh báo giả dần nó quen đi, là cơ thể bạn nó sẽ dịu lại. Và giống y chang như cái hồi bé mình thấy là nhìn thấy ở đâu đó trong bóng đêm ấy, nó có một cái hình ảnh gì đó mình nghĩ con ma, nhưng mà sau mình lớn lên thì bắt đầu mình củng cố lại cái niềm tin là không có con ma, thì tự dưng cái đó nó biến mất. Thì cái não của mình y chang như vậy, thì cơ chế của cái não là như thế. Và nó có những cái bài tập để làm sao giúp cho mình ấy là không còn bị như thế nữa, hoặc là mình sẽ làm giảm bớt nó đi. Đó, thì cái bài tập đó, mấy cái bài tập đó thì mình sẽ chỉ cho các bạn sau, tại vì cái video này nó dài quá nên mình không thể làm nó dài được.
chỉ muốn up lên cho các bạn xem là như thế. Nhưng các bạn hãy nhớ rằng á, các cảnh báo của mình đa phần là sai, không đúng, và nó làm cho cơ thể của mình bị xâm lấn bởi adrenaline và cortisol. Chính vì thế mà nó gây ra các phản ứng trên cơ thể nó là như thế. Cho nên các bạn sẽ thấy là hôm nay nó bị chỗ này, mai nó bị chỗ kia, và nó luôn luôn là như thế. Nếu các bạn cứ củng cố nó càng nhiều thì phản ứng nó càng nhanh. Cho nên là các bạn cố gắng làm sao đừng để cho nó xem là thật nữa, phải tập cho nó vậy ha. Hẹn các bạn trong video sau, mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách để điều hòa nó khi mà các cơn hoảng sợ, lo lắng hay các trạng thái cơ thể nó xảy ra thì mình sẽ phải làm như thế nào. Chào các bạn.